Xin chào, đây là bài luyện tập do nhóm tâm lý học tại Bệnh viện Phụ nữ Hoàng gia soạn thảo. Trong bài tập này, chúng ta sẽ tập làm chậm suy nghĩ và thư giãn cơ thể. Hãy đảm bảo rằng bạn đang ngồi hoặc nằm ở một nơi an toàn và thoải mái. Xin đừng nghe bài tập này khi bạn đang lái xe. Mọi điều tôi nói đều là lời mời, không phải là chỉ dẫn. Hãy làm những gì thoải mái nhất cho bạn. Khi chúng ta lo lắng hoặc bồn chồn, chúng ta thường nghĩ rằng việc trả lời là suy nghĩ nhiều hơn, phân tích mọi thứ, sắp xếp chúng lại. Nhưng thực ra, điều thường hiệu quả hơn là suy nghĩ ít hơn. Vậy nên, đó là những gì chúng ta sẽ thử nghiệm ngày hôm nay. Chúng ta sẽ truyền sự chú ý của mình ra khỏi những suy nghĩ. Chúng ta sẽ tập trung vào hơi thở và cơ thể thay vì dòng suy nghĩ. Vậy thì hãy bắt đầu bằng cách tập trung vào cơ thể. Cho phép sự chú ý của bạn lang thang khắp cơ thể. Bạn có thể làm điều này bằng cách cử động, vặn mình và duỗi người. Đánh thức cơ thể, lắc ngón tay và ngón chân. Xoay hai vai nhẹ nhàng. Vươn cổ, nhắm mắt hoặc hơi nhìn xuống sàn. Hít một hơi thật sâu và thở ra hết. Hạ hai vai xuống cách xa tai. Tôi muốn bạn chú ý đến cách bạn đang giữ cơ thể. Điều này thường không nằm trong nhận thức, có ý thức của chúng ta. Đôi khi, chúng ta có thể gồng mình quá cứng, đến mức nếu chúng ta bỏ ghế ra, chúng ta có thể vẫn giữ nguyên tư thế này. Chúng ta đang gồng cứng mình, như thể chúng ta đang chuẩn bị hành động. Bạn không cần phải lao vào hành động ngay bây giờ. Thay vào đó, tôi mời bạn ngồi thẳng người nhẹ nhàng, nhưng không cứng nhắc. Hãy tưởng tượng rằng đầu bạn giống như một quả bóng bay chứa đầy khí heli, lơ lửng nhẹ nhàng trên vai bạn. Tủy sống của bạn giống như một sợi dây, thả xuống, thẳng nhưng không cứng, kéo tận xuống tận thắt lưng. Tôi mời bạn chú ý đến sự căng thẳng trong cơ thể bạn và thả lỏng một chút để mềm mại và lún sâu vào trong ghế. Khi bạn làm điều này, bạn có thể sẽ nhận thấy những suy nghĩ đến và đi trong tâm trí mình. Điều này hoàn toàn bình thường. Chúng ta không thể ngăn những suy nghĩ xâm nhập vào tâm trí mình, và chúng ta cũng không cần phải làm vậy. Khi chúng ta nhận thấy những suy nghĩ, điều chúng ta thường làm là phản ứng với chúng. Chúng ta coi chúng như những thông điệp mà chúng ta cần phản hồi. Chúng ta bắt lấy chúng và chạy theo chúng. Chúng ta có thể bị thất lạc khi đuổi theo chúng. Chúng ta thường coi suy nghĩ đó là bằng chứng mà cho thấy điều gì đó sắp xảy ra. Tuy nhiên, không phải mọi suy nghĩ của chúng ta đều đúng. Một số thực sự được tạo ra bởi sự buồn khổ của chúng ta. Chúng thường là những ý tưởng ngẫu nhiên và không đáng để chúng ta chú ý. Trong quá trình thực hành này, tôi mời bạn chỉ cần chú ý đến những suy nghĩ. Cho phép chúng đến và đi. Cố gắng không tiếp thu những gì chúng nói. Cố gắng không tin chúng. Nếu bạn muốn, bạn có thể gắn nhãn hoặc lưu trữ chúng. Đó có thể là một cách hay để giúp bạn thoát khỏi chúng. Nó giúp bạn có một chút không gian giữa bạn và dòng suy nghĩ.
Vì vậy, hãy cố gắng chú ý đến suy nghĩ, gắn nhãn cho nó, rồi buông bỏ nó. Đó là nỗi lo lắng. Đó là dự đoán. Tôi sẽ lưu giữ nó và buông bỏ nó. Tiếp tục nhẹ nhàng đưa sự chú ý của bạn trở lại cơ thể của bạn. Nó giống như bắt và thả khi bạn đang câu cá. Bạn không cần phải mang mọi thứ về nhà với bạn. Bây giờ, chúng ta sẽ chuyển sang thực sự tập trung sự chú ý của mình vào cơ thể. Lưu ý trọng lượng cơ thể bạn trên ghế, trọng lượng của bàn chân trên sàn, trọng lượng của bàn tay bạn trên đùi. Cho phép cơ thể bạn mềm mại, trầm xuống, nghỉ ngơi. Bây giờ, tôi muốn bạn tập trung vào hơi thở của mình. Hãy thử hít vào bằng mũi và thở ra bằng miệng. Trải nghiệm hơi thở của bạn. Cảm nhận nó. Lắng nghe nó. Chúng ta có thể sử dụng hơi thở để neo giữ bản thân và giúp chúng ta kết nối với cơ thể của mình. Tôi muốn bạn đặt tay lên cơ hoành, ngay bên dưới lồng ngực, với các ngón tay giữa chạm vào nhau. Bây giờ, tôi mời bạn hít thở sâu vào cơ hoành. Bạn sẽ nhận thấy rằng các ngón tay của bạn hơi tách ra khi hít vào. Đây là cách bạn biết mình đang hít thở sâu, sâu vào cơ hoành. Đôi khi tâm trí chúng ta chạy đua, vấn đề không hẳn chỉ nằm ở những suy nghĩ, mà là tốc độ chúng chạy đua trong tâm trí chúng ta, nảy ra khắp nơi, cảm giác hỗn loạn và căng thẳng. Hít thở sâu vào cơ hoành giúp làm chậm quá trình này lại. Nó có thể làm chậm nhịp độ của mọi thứ và khiến những suy nghĩ đó trở nên dễ kiểm soát hơn một chút. Chúng ta có thể nghĩ về hơi thở của mình như nhạc nền cho cuộc sống của chúng ta. Nó luôn ở đó, ở phía sau và tạo nên tổng điệu cảm xúc. Nhưng chúng ta không phải lúc nào cũng để ý đến nó. Nó giống như nhạc nền của một bộ phim. Nhạc nền phát ở phía sau, báo hiệu cho bạn biết rằng điều gì đó đáng sợ sắp xảy ra trước khi nó xảy ra. Bạn không thực sự lắng nghe nhạc, nhưng nó kích hoạt phản ứng cảm xúc. Thường thì bạn cảm thấy sợ hãi. Hơi thở của chúng ta cũng giống như vậy. Khi nó nhanh và sâu trong lồng ngực, nó cũng có thể kích thích chúng ta, giống như một bản nhạc nền. Nó tạo ra một giai điệu kích động và mong đợi. Chúng ta có thể ý thức hơn về hơi thở của mình, bản nhạc nền cá nhân của chúng ta. Chúng ta có thể di chuyển nó từ nền phía sau ra phía trước, nơi chúng ta có thể tác động đến nó. Những gì chúng ta đang làm bây giờ là truyền sự chú ý của mình vào hơi thở và sử dụng nó để thiết lập lại tổng cảm xúc của chúng ta. Hít thở chậm và sâu có thể là cách cơ thể chúng ta nói với não rằng mọi thứ đều ổn. Hít vào bằng mũi xuống cơ hoành, sau đó thở ra hoàn toàn, thở hết và thôi ra bằng miệng. Những suy nghĩ vẫn đang đến và đi, nhưng chúng ta đang để chúng đi qua. Nhận ra chúng và để chúng trôi qua. Nắm lấy và thả ra. Thở ra để bạn có thể nghe thấy.
Khi chúng ta hít thở chậm và sâu như thế này, hơi thở của chúng ta giống như một con sóng trên bãi biển. Sóng có tác dụng làm thư giãn, một phần vì chúng ta không thể thúc đẩy chúng. Sóng có nhịp độ riêng và bạn chỉ cần ngồi cạnh nó, trong khi nó làm theo cách riêng của nó. Hơi thở của chúng ta cũng có thể giống như vậy. Tiếp tục hít thở nhẹ nhàng, hít vào bằng mũi xuống cơ hoành và thở ra qua miệng. Đây là một quá trình chậm rãi thú vị mà chúng ta chỉ cần ngồi cạnh, tạo ra một nhịp độ nhẹ nhàng và chậm rãi. Hãy nghĩ về hơi thở của bạn giống như một động tác lắc lư thú vị, nhẹ nhàng, chậm rãi cho em bé của bạn. Bây giờ, tôi muốn bạn di chuyển bàn tay trên bụng của mình. Khi bạn làm như vậy, hãy nghĩ về việc bạn đang vuốt ve em bé, ôm em bé, tưởng tượng em bé của bạn. Hít một hơi thật sâu nữa, nín thở và nhẹ nhàng thở ra. Với mỗi hơi thở, hãy chú ý đến những suy nghĩ của bạn từ khoảng cách yên tĩnh mà chúng ta đã tạo ra. Quan sát chúng thay vì giữ chặt chúng. Và bây giờ, với mỗi hơi thở ra, hãy thả chúng ra, thổi bay chúng. Bây giờ, hãy nhẹ nhàng đưa sự chú ý của bạn trở lại căn phòng. Lưu ý những âm thanh xung quanh bạn và không khí trong phòng. Khi bạn đã sẵn sàng, hãy mở mắt ra và nhẹ nhàng di chuyển cơ thể. Hãy dành một chút thời gian để suy ngẫm về cảm giác của bạn. Điều gì đang xảy ra bên trong bạn ngay lúc này? Khi bạn trải qua một ngày của mình, bạn có thể được lợi ích khi sử dụng cơ thể và hơi thở của mình làm điểm neo. Chúng có thể giúp bạn làm chậm mọi thứ lại và thoát khỏi lo lắng và căng thẳng. Để xây dựng kỹ năng này, chúng tôi khuyên bạn nên nghe bài tập có hướng dẫn này một vài lần. Khi bạn làm tốt hơn, bạn sẽ có thể sử dụng hơi thở và cơ thể để giữ bình tĩnh, tạo không gian giữa bạn và nỗi lo lắng và suy nghĩ của bạn. Khi thực hành bài tập này hôm nay, bạn đã thực hiện một bước thực sự quan trọng. Bạn đang xây dựng một bộ kỹ năng. Điều này sẽ tạo ra sự khác biệt thực sự lớn đối với cách bạn kiểm soát thai kỳ và cách bạn kiểm soát sự căng thẳng và lo lắng thông thường khi làm cha mẹ. Vui lòng quay lại bài tập này thường xuyên tùy thích để hỗ trợ bạn xây dựng những kỹ năng quan trọng này.